Bạn có tưởng tượng được trên thế giới sẽ xuất hiện một cỗ máy bay trên không và nó bay được xa 7.000 km, lơ lửng ở độ cao 15 km, thả 100 máy bay không người lái nhỏ để thống trị chiến trường. Đây không phải là phim viễn tưởng, đây là Cửu Thiên, siêu UAV được mệnh danh là tàu sân bay trên không của Trung Quốc. Cửu Thiên dịch thoáng ra có nghĩa là 9 tầng trời, là một bước nhảy vọt của Trung Quốc trong công nghệ quân sự. Ra mắt tại triển lãm hàng không Chu Hải vào cuối năm 2024, Cửu Thiên không chỉ là một máy bay không người lái thông thường, nó là một nền tảng tác chiến trên không, hoạt động như một tàu sân bay lơ lửng, có thể thả 100 UAV nhỏ hoặc đạn thông minh để tấn công, do thám hoặc gây nhiễu hệ thống phòng thủ của kẻ thù. Hãy hình dung đến một cỗ máy nặng 16 tấn, có sải cánh dài 25 mét, bay cao hơn hầu hết tên lửa phòng không, mang theo 6 tấn thiết bị. Nó giống như một dạng tàu mẹ thả ra đàn máy bay không người lái con để làm rối loạn chiến trường. Theo đài truyền hình Trung ương Trung Quốc, Cửu Thiên sẽ có chuyến bay thử nghiệm đầu tiên vào tháng 6 của năm 2025, mở đường cho một kỷ nguyên chiến tranh mới. Sau đây sẽ là một vài thông số sẽ khiến bạn phải trầm trồ về Cửu Thiên. Đầu tiên là tầm bay. Tầm bay của Cửu Thiên là khoảng 7.000 km. Nó đủ sức bay từ Hà Nội đến tận nước Úc mà không cần tiếp nhiên liệu. Về độ cao, Cửu Thiên sẽ bay ở độ cao 15 km, vượt xa tầm bắn của nhiều hệ thống phòng không hiện đại. Về trọng lượng cất cánh, đó là 16 tấn. Về tải trọng, đó là 6 tấn, đủ sức mang vũ khí, cảm biến hoặc 100 UAV cỡ nhỏ. Sải cánh của nó thì dài đến 25 mét. Về khoang chứa, sẽ có 2 khoang ở bụng máy bay, thả được 100 UAV tự sát hoặc đạn thông minh. Nó có tổng cộng là 8 điểm treo vũ khí dưới cánh và thân, có thể mang theo tên lửa, thiết bị do thám hoặc đồ gây nhiễu. Cửu Thiên được trang bị động cơ mạnh mẽ cho tốc độ cao và khả năng cơ động ở độ cao lớn. Cửu Thiên không chỉ là một chiếc UAV, nó là một hệ thống chiến đấu. Nó có thể tung ra đám mây UAV nhỏ hơn để áp đảo phòng không, do thám chiến trường hoặc làm gián đoạn liên lạc của đối phương. Hãy tưởng tượng một chiếc Cửu Thiên bay qua, nó có thể thả ra 100 máy bay không người lái cỡ nhỏ lao vào hệ thống radar của đối phương. Đó là một cơn ác mộng thực sự. Chuyện về Cửu Thiên cũng là một câu chuyện đầy tham vọng và sáng tạo của Trung Quốc. Chỉ 15 năm trước, Trung Quốc còn bị coi là kẻ sao chép công nghệ UAV của Mỹ và Israel. Giờ đây thì họ đã vươn lên hàng đầu, sánh ngang hoặc thậm chí ở một số tiêu chí nào đó còn vượt qua phương Tây. Vậy họ đã làm thế nào? Vào đầu những năm 2000, quân đội Trung Quốc chủ yếu dựa vào máy bay có người lái và tên lửa truyền thống. UAV chỉ là nhân vật phụ dùng để do thám đơn giản. Nhưng Trung Quốc học rất nhanh. Họ phân tích các UAV của nước ngoài. Đó là những UAV họ mua hoặc là thu giữ được, đồng thời đầu tư mạnh mẽ vào nghiên cứu. Những tập đoàn nhà nước như là Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Trung Quốc và Tập đoàn Khoa học Công nghệ Hàng không Vũ trụ Trung Quốc dẫn dắt quá trình này. Họ còn tận dụng ngành công nghệ dân sự đang bùng nổ, lấy cảm hứng từ những công ty như là DJI để phát triển cảm biến và phần mềm. Đến thập niên 2010, UAV Trung Quốc đã bắt đầu lên trình. Những mẫu mới có thể bay xa hơn, mang tải nặng hơn và tích hợp cảm biến thông minh hơn. Những mẫu này được xuất khẩu sang Trung Đông, chứng tỏ sức mạnh trong thực chiến. Cùng lúc đó, Trung Quốc thử nghiệm công nghệ tàng hình với các mẫu UAV có thiết kế giống máy bay ném bom tàng hình. Sau đó Trung Quốc lại đẩy mạnh phát triển trí tuệ nhân tạo. Không như UAV đời đầu cần người điều khiển liên tục, các mẫu mới với AI có thể tự bay, tự tìm mục tiêu và phối hợp với nhau. Đây chính là nền tảng cho khả năng đám mây UAV của Cửu Thiên. Ý tưởng về Cửu Thiên có lẽ ra đời vào khoảng năm 2020, lấy cảm hứng từ các dự án của Mỹ như là chương trình Gremlins của DARPA, vốn thử nghiệm thả và thu hồi UAV nhỏ từ máy bay nhẹ. Nhưng Trung Quốc thì lại nâng tầm ý tưởng này sau khi đã học hỏi. Cửu Thiên không chỉ mạnh về mặt kỹ thuật mà nó thay đổi cách đánh trận. Điểm nổi bật nhất của Cửu Thiên đó là khả năng thả 100 UAV nhỏ từ 2 khoang ở bụng. Những UAV này thường là những đạn lảng vảng hoặc UAV tự sát. Chúng có thể áp đảo về mặt phòng không, bởi vì hãy hình dung 100 UAV tấn công cùng lúc. Ngay cả những hệ thống phòng không xịn như là Patriot hay là S-400 cũng khó đối phó với số lượng lớn như vậy. Hơn nữa, mỗi UAV có thể được lập trình để đánh trúng mục tiêu cụ thể, từ xe tăng cho đến radar. Nhờ AI, các UAV này bay và tấn công mà không cần người điều khiển liên tục, giảm nguy cơ bị cắt liên lạc. Chiến thuật này được cho là lấy cảm hứng từ tự nhiên, như những đàn chim bay hay những đàn cá di chuyển rất đồng bộ. AI của Trung Quốc đưa ý tưởng này lên tầm quân sự, tạo ra một cơn bão UAV và sẽ khiến cho đối phương không kịp trở tay. Với tầm bay lên đến 7.000 km,
Cửu Thiên có thể tuần tra giám sát những khu vực tranh chấp hoặc thậm chí là theo dõi những hạm đội của Mỹ. Nó cũng thoải mái vươn tới Guam, căn cứ quân sự chủ chốt của Mỹ ở Thái Bình Dương. Nó cũng có thể hoạt động ở Ấn Độ Dương, gần những tuyến hàng hải chiến lược như eo biển Malacca. Ở độ cao 15 km, Cửu Thiên tương đối an toàn. Điều này khiến nó trở thành vũ khí tấn công từ xa trước nhiều mối đe dọa. Với những điểm treo vũ khí và tải trọng 6 tấn, Cửu Thiên cũng cực kỳ linh hoạt. Nó có thể mang tên lửa dẫn đường để tấn công chính xác căn cứ hoặc tàu chiến. Tất nhiên, camera, radar hoặc hồng ngoại đó là những trang bị tối thiểu để do thám theo thời gian thực. Tính đa nhiệm của Cửu Thiên giúp nó phù hợp với mọi kịch bản, từ hỗ trợ bộ binh đến làm gián đoạn khả năng chỉ huy của đối phương. Và để hiểu được vị trí của Cửu Thiên, hãy thử so sánh nó với một số hệ thống nổi tiếng có tính năng tương tự. Ví dụ như là hệ thống Stingray MQ-25 của Mỹ. Hệ thống này thì có vai trò chủ yếu là tiếp nhiên liệu cho tiêm kích trên tàu sân bay. Tải trọng nhỏ hơn nhiều so với 6 tấn của Cửu Thiên và tầm bay chỉ khoảng từ 800 cho đến 1.600 km. Nó chuyên về hậu cần, trong khi Cửu Thiên là nền tảng chiến đấu đa năng. Hay hệ thống mà Cửu Thiên đã học hỏi chính là hệ thống Gremlin của DARPA do Mỹ phát triển. Hệ thống của Mỹ cũng thả và thu hồi UAV nhỏ từ máy bay nhẹ. Nhưng nó chỉ thả và thu hồi vài, thậm chí là vài chục UAV mỗi lần so với con số 100 của Cửu Thiên. Hệ thống này cũng đang chưa thể hoạt động trong thực tế và chưa có kiểm chứng. Gremlin sáng tạo nhưng quy mô nhỏ hơn so với Cửu Thiên. Thổ Nhĩ Kỳ thì phát triển hệ thống TB2 Bayraktar. Hệ thống này cũng là UAV hạng nhẹ, do thám và tấn công chính xác. Tải trọng chỉ dưới 150 kg, bằng một phần rất nhỏ so với Cửu Thiên. Tầm bay chỉ khoảng 150 km, thua xa 7.000 km của Cửu Thiên. Nó đã từng tỏa sáng trên chiến trường nhưng không thể so sánh với tầm chiến lược của Cửu Thiên. Như vậy, so sánh với các hệ thống khác để thấy rằng Cửu Thiên nó nổi bật nhờ kết hợp được tầm bay, tải trọng, khả năng mang đám mây UAV. Trong khi Mỹ dẫn đầu về tàng hình và máy bay có người lái, Trung Quốc lại đang tạo dấu ấn với chiến tranh UAV quy mô lớn. Cửu Thiên có thể nhìn qua thì rất mạnh, nhưng hệ thống nào cũng có hai mặt và hệ thống nào cũng có những thách thức và rủi ro. Đầu tiên đó là Cửu Thiên phụ thuộc vào liên lạc và lỗ hổng điện tử thì lúc nào cũng sẽ bị xuất hiện trong thời đại này. Thứ hai là xây dựng và duy trì đội Cửu Thiên rất tốn kém. Thứ ba đó là vũ khí laser hoặc tên lửa thế hệ mới có thể nhắm vào Cửu Thiên. Bởi vì phát triển vũ khí là vậy, một bên phòng thủ, một bên tấn công luôn leo thang để phát triển cùng nhau. Hay việc triển khai Cửu Thiên ở những khu vực nhạy cảm có thể làm leo thang căng thẳng. Trung Quốc đang cố gắng khắc phục bằng hệ thống dự phòng, liên lạc an toàn và ngoại giao khéo léo. Chuyến bay thử vào tháng 6 năm 2025 sẽ cho thấy họ giải quyết những vấn đề này đến nhường nào. Nếu thử nghiệm thành công, Cửu Thiên có thể thuộc biên chế vào cuối thập niên 2020, thay đổi chiến lược quân sự của Trung Quốc và thậm chí của toàn cầu. Cửu Thiên cũng đặt ra câu hỏi lớn về chiến tranh trong tương lai. Liệu tiêm kích có người lái sẽ lỗi thời? Mỹ sẽ đáp trả như thế nào? Và điều này ảnh hưởng ra sao đến hòa bình của thế giới? Vậy là Cửu Thiên không chỉ là một tàu sân bay ở trên không, nó là tuyên bố của Trung Quốc về tương lai của chiến tranh. Với tầm bay 7.000 cây, đám mây gồm có 100 UAV và khả năng đa nhiệm. Nó sẽ định hình lại chiến trường, thách thức đối thủ và mở rộng sức mạnh nếu như nó được thử nghiệm thành công. Bạn nghĩ sao về Cửu Thiên? Đây là một bước ngoặt hay một mối nguy? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.